Xin chào bà con và các bạn, lại là Roca đây bà con ơi. Hôm nay Roca kiếm được một cái thùng bị hãm bà con này. Roca tiến hành trồng cây hữu qua vào cái thùng này. Xin mời bà con và các bạn theo dõi Roca trồng cái cây hữu qua này nó phát triển như thế nào bà con này. Roca tiến hành cắt cái thùng đi cho bà con này, bỏ cái phần hãm phía trên đi, còn để cái phần hãm làm thành cái chạc của bà con để trồng cái cây hữu qua vào đây. Thì chúng ta tiến hành cắt và chụp lỗ để cho thông thoáng nước bà con này, để cho cái cây hữu qua nó không bị hãm do nước hút nước. Thôi bà con xem chúng ta nó tiến hành làm như thế nào bà con này. Và đã cắt xong rồi bà con, chúng ta đã cắt xong rồi. Chúng ta trừ là tiến hành đem khoan mấy cái lỗ dưới đít của không được bà con. Rồi tiến hành lót đi chạo bà con này, để đổ đất vô cho nó của đổ ra ngồi bà con. Rồi tôi bỏ cái góc cái bát lên bà con, góc đó là góc bị bát thôi bà con, để dưới cho nó có độ đỡ xốp ở dưới không có nước hấp vào bà con này. Rồi và tiếp tục là bỏ đất vô bà con, xong rồi bỏ đỡ đá vô, đỡ đá khô vô bà con. Rồi bỏ đất lên rồi chúng ta trồng thôi, chứ bà con không bỏ phân bà con, để cua nó như thế nào bà con. Thì sau thời gian trồng sao để cho nó bén rễ bén đồ xong chúng ta mới tục bón phân cho cây của qua bà con này. Đấy, cây cỡ đảo rồi ba, ăn đậu khô đó bà con. Và bỏ vô thì nó cũng có độ rất là nhiều đâu. Rồi qua bỏ cỡ đảo vô rồi lắp đất lại rồi tưới nước xong rồi trồng cay luôn bà con này. Trồng cay xong là rồi qua tiến hành làm giòn luôn bà con. Bà con tiếp tục theo dõi bà con nghe.
Bà con và các bạn ơi, bà con và các bạn, trong khi xem clip thì nhớ yêu mến Roca bằng cách là cho Roca xin một đăng ký kênh bà con nha, một chia sẻ và một like để kênh của ngày còn phát triển nha bà con. Xin cảm ơn bà con và bà con tiếp tục xem Roca trồng củ qua đây ạ. Lồm giòn xong rồi bà con ơi. Đó, cái giòn của Roca lồm cũng đơn giản rồi bà con, vì trồng một cây thôi thì nó bò quanh quanh cái giòn đây được số trế thôi chứ không có được nhiều như một cái giòn lớn được bà con ơi. Đó, cái giòn lồm cũng đơn sơ đơn giản thôi. Thì một cái hú qua đây mà nó lên đường hoàng nguyên định thì Roca tiến hành thu hoạch 5 đến 6 lần mỗi lần thuê qua trế đó bà con, nó cũng nhiều lắm bà con. Thì Roca là một cái giòn đơn giản hay không chứ không có động cái giòn phức tạp như cái khu vực đó bà con, đơn giản nhưng mà có hiệu quả bà con. Thì bà con đón xem thử những cái lứa đầu tiên thì được bao nhiêu trế bà con ơi. Đây bà con, sau thời gian trồng thì cái giòn cây hú qua của Roca đã cho được 5 quả, nhưng mà con ong đuôi giòn nó chích nó hết quả bà con. Để cũng rất là lao rồi nhưng mà nó không có lớn hết nó như rứa bà con ơi. Thì hôm nay Roca tiến hành thu hoạch hơi quả này vô nấu canh bà con ơi. Nấu canh với tôm khô bà con. Thôi Roca tiến hành hơi quả này vô nấu canh đây bà con. Và đây là thành quả của Roca trồng trong hơn 1 tháng đó bà con. Thì Roca tiến hành sát hay quả
củ hoa này ra rung khô bà con này. Trong quá trình trồng thì một số thời gian là Roca cắt bỏ đi, ngắn cái đoạn phi déo nó đi để cho cái phi déo nó ngắn hơn. Đúng ra là Roca làm cho tới khi thu hoạch thôi, nhưng mà Roca nghĩ là từ khi trồng cho tới khi thu hoạch và chế biến những cái thành quả của mình trồng ra thì nó lại hay hơn. Cho nên hôm nay Roca mọi người làm cái video nó về như vậy thì mong bà con và các bạn xem thông cảm nha. Trong quá trình xem thì bà con và các bạn thấy yêu mến Roca thì cho Roca xin một đăng ký kênh nha, một chia sẻ và một like để kênh còn ngày càng phát triển. Mong bà con và các bạn chung cùng ủng hộ giúp cho Roca nha. Xin cảm ơn bà con và bà con tiếp tục theo dõi cho nó hết video bà con nha. Thì Roca tiếp tục nấu ăn đây ạ. Straight over after work is done. We can greet the morning light. It started out like a fling, but for me, it has turned into something else completely. Yes, I see something in our future. I hope I'm not mistaken or blind, 'cause I can see us having the same last name, our wedding picture in a silver frame. I see all this for us. I'll bring a nice bottle of wine that's in fact